Thay hộ anh mình là QUI. Anh có con siêu xe mà anh ấy bảo là anh ấy không có đồ để thay, thì bây giờ nhờ mình đi ra đấy thay hộ anh. Thì bây giờ mình bắt đầu mình đi ra đây mình thay hộ anh ấy nghe. Thì mình là QUI nhá. Anh ấy đậu xe ở đâu đây? Khu này thời tiết hôm nay đẹp quá, không lạnh quá mà cũng không nắng, nói chung là dâm dâm vừa phải. Đâu đây ở dưới khuồng kia. 6 giờ đoạn sau để xe đầu là rẽ tay trái bên cờ đất đó. Đây, rẽ vào ngủ trong này. Đâu, xe ở đâu? Xe đậu ở ngay chỗ kia, đi ra đấy luôn. Đi. Đây, anh ấy có bình rồi. Thế có lên xe em chở. Không, ngay gần đây rồi. Ok, thế đi nhá, giờ đây em ra đây trước nhá. Bây giờ mình sẽ lấy mấy cái đồ nghề mình đi ra đây mình thay cho ông anh. Đây, bộ đồ nghề. Đâu có anh? Đi ra đây nào. Đây là con siêu xe mà mình đang nói đến, nói đến với các bạn. Đấy, đùa, đây là chiếc xe Felicie pick up. Chiếc xe Felicie pick up thì cái bình ắc quy nó ở đây. Đó, thì cũng đơn giản thôi. Xe các bạn nhìn đâu? Xe con này năm 9 mấy nhỉ? Con này là 92 93 năm 99. 99 cả? 99. Ồ, này 99 là đời chót. Đời chót của vòng Felicie này. Máy này vẫn là máy tiệp các bạn ạ. Còn sau có dòng Felicie dùng máy Đức không? Đúng rồi, cái dòng máy Đức là loại 1.6. Đúng rồi.
rơi một phần tốc độ. Sạch rất nhỉ. Đường máy cái này có vấn đề gì? Đâu? Quay à? Quay. Mỗi này thì khoảng chở đô, chở chuyển nhà. Đúng không? Không. Sao? Là họ này. Hạm đâu ấy? Có xe á? Thấy không? Ngắt hết mấy cái mà nó làm hao điện. Có được không? Xem cái nào nó làm hao điện của xe thì ngắt hết. Xong. Cần thôi. Xong các bạn sẵn sàng thì là các bạn xong những anh bánh để này, anh để xong. Thôi thế là xong rồi, đơn giản 5 phút là xong. Máy móc kinh không? Con này máy rất khô nhá. Máy khô giòn nhỉ? Ok đúng không? Stop thôi anh. Stop thôi. Rồi ok, xin chào mọi người nhá. Thay QUI một cách đơn giản nhất, nhanh gọn nhất. Chúc mọi người mới tươi đẹp nhé và tràn trề sức sống. Chào và hẹn gặp lại.